Trong đạo Bụt có danh từ gọi là trôi lăn, chìm đắm. Trong cái cuộc đi hoang, chúng ta luôn luôn bị luân lạc, bị trôi lăn, bị chìm đắm. Và cái sự trôi lăn chữ luân có nghĩa là nó lăn tròn. Nó có cái bánh xe, tức là nó lăn tròn như vậy. Và khi mà mình lăn tròn thì mình đi lạc, gọi là luân lạc. Và cái sự lăn tròn đó nó tiếp diễn trong mỗi giây phút. Nói nghe thì tức cười, nhưng mà tất cả chúng ta đang lăn tròn như vậy đó. Chụp hình thì không có thấy, nhưng mà trong tâm chúng ta đang lăn từ chỗ này sang chỗ khác. Chúng ta bị trôi, bị phiêu dạt, bị lăn tròn. Và chữ trầm nó có nghĩa là chìm xuống, chết đuối. Chìm đắm và trôi lăn thì gọi là trầm luân. Cho nên khi mà chúng ta bước vào thiền đường, mở cửa thiền đường và bước vào, thì chúng ta đọc bài kệ vào thiền đường thấy chân tâm, một ngồi xuống dứt trầm luân. Vậy là chúng ta bước vào thiền đường là để chấm dứt cái sự trôi lăn. Chúng ta trôi lăn trong cái tâm tưởng của chúng ta. Cái sự trôi lăn của chúng ta nó xảy ra trong từng giây từng phút của đời sống hàng ngày. Có khi chúng ta đang mặc áo tràng, mặc áo nhật bình, có khi chúng ta đang chắp tay, chúng ta đang đi, đứng. Nhưng mà kỳ thực nó có cái sự trôi lăn đang xảy ra ở trong tâm của chúng ta. Đại chúng đang đi thiền hành, theo nguyên tắc thì người nào cũng an trú trong chánh niệm, cũng bước những bước vững chãi và thảnh thơi, cũng đưa cái an và cái lạc vào trong tâm. Nhưng mà chúng ta cùng đi với đại chúng, mà chúng ta đang trôi và đang lăn. Chúng ta đang trầm luân ngay trong khi chúng ta đi thiền hành. Đại chúng đang ngồi thiền tọa, và đại chúng mỗi người đang thực tập hơi thở chánh niệm. Thở vào, mình biết là mình thở vào. Thở ra, mình biết là mình đang thở ra. Thở vào, mình thấy tâm mình tĩnh lặng. Thở ra, miệng mình mỉm cười. Người ta đang thực tập như vậy, còn mình thì cũng ngồi như người ta, cũng ngồi trên tọa cụ như người ta, cũng xây mặt vào vách, mà mình đang trôi lăn ở trên cái tọa cụ của chính mình. Đại chúng đang ngồi ăn cơm im lặng, tâm nó để ý tới thức ăn tặng phẩm của đất trời. Tâm nó hoan hỷ vì thấy rằng mình đang được bao vây xung quanh bởi các sư anh, sư chị, sư em và những người
trong tâm thân. Cái an lạc, cái hạnh phúc nó có. Trong cái đó mình cũng ôm mình bác, mình cũng im lặng, nhưng mà trong tâm mình đang đi hoang, mình đang chìm đắm. Thành ra cái sự đi hoang đó, cái sự chìm đắm đó, nó xảy ra trong từng phút, từng giây trong con người của mình. Và vì vậy cho nên thực tập thiền quán trước hết là phải chấm dứt sự đi hoang. Vì vậy cho nên khi chúng ta mở cửa thiền đường, chúng ta bước vào một bước, thì chúng ta quán niệm rằng vào thiền đường thấy chân tâm, một ngồi xuống dứt trầm luân. Chỉ với một bước thôi, chúng ta trở về quê hương của chúng ta liền lập tức, và chúng ta chấm dứt sự đi hoang. Chấm dứt sự đi hoang, dừng lại là một quá trình thực tập. Chúng ta ở đây 7 ngày, hay là 10 ngày, hay là 3 tháng, thì 7 ngày, 10 ngày, 3 tháng đó là để mà thực tập sự chấm dứt đi hoang. Chúng ta chấm dứt trong khi ăn cơm, chấm dứt trong khi đi thiền hành, chấm dứt trong khi làm công việc chấp tác, chấm dứt trong khi ngồi thiền. Không giờ phút nào mà chúng ta không có thực tập cái sự trở về, cái sự chấm dứt đi hoang. Tổ tiên của chúng ta, gốc rễ của chúng ta luôn luôn kêu gọi chúng ta về, nhưng mà chúng ta không có lắng tai nghe. Chúng ta có cái bài đã về, đã tới. Bây giờ ở đây, vững chãi thảnh thơi. Quay về nương tựa. Là một trong những cái bài rất dễ và rất mầu nhiệm để có thể áp dụng vào việc đi thiền. Khi mà chúng ta bước một bước, thì chúng ta nói là tôi đã về. Khi mà mình bước một bước thứ hai, thì chúng ta nói là tôi đã tới. Đó là khi mà đi chậm, gọi là đi kinh hành. Đã về là lúc mình thở vào, đã tới là lúc mình thở ra. Đã về, đã tới. Và nếu mình muốn đi mau thì mình cũng có thể đi mau. Khi mình thở vào, mình có thể đi 2 bước hay là 3 bước, và mình nói đã về, đã về, đã về. Khi mình thở ra, mình có thể đi 3 bước mà nói đã tới, đã tới, đã tới. Đã về, đã về, đã về, đã tới, đã tới, đã tới. Và mình lặp lại đã về, đã về, đã về, đã tới, đã tới, đã tới. Tại vì trong cái giáo lý của Bụt đó, cái sự sống nó nằm trong phút giây hiện tại. Và nếu mình đi hoang thì là mình lạc vào quá khứ, mình lạc vào tương lai, và mình đánh mất sự sống. Cho nên đã về đây tức là trở về với cái giây phút hiện tại. Và chính cái giây phút hiện tại đó là chìa khóa nó mở cửa cái quê hương của mình. Cái true home của mình, mở cái cửa, mở cửa cái quê hương của mình.
Và cái sự đi về của mình nó không cần phải tốn thời giờ nhiều, chỉ cần có chánh niệm, chỉ cần nương vào hơi thở thì một bước chân thôi đủ để đưa mình về với quê hương của mình. Nó hay ở chỗ đó, nhưng mà phải thực tập cho cái sự vững chãi, cho cái sự trở về của mình nó trở thành vững chãi. Vậy thì giả dụ mình được ở Làng Hồng 1 tháng thì mỗi ngày mình đều phải đi như vậy. Cố nhiên là cái tập khí, cái thói quen xấu của mình nó tiếp tục nó đẩy mình đi như là bị ma đuổi. Và mỗi khi mà mình nhận diện ra được là mình đang chạy theo ma, bị ma đuổi, thì mình mỉm cười, rồi mình trở về với cái sự thực tập. Đã về, đã tới. Ma đây là ma thất niệm. Ma thất niệm, ma quên lãng, ma thói quen. Nó có thật, ma có thật. Và chúng ta đối trị với ma bằng chánh niệm, bằng hơi thở. Chúng ta phải nhận diện con ma, chúng ta mỉm cười với nó, và chúng ta trở về với chánh niệm, thì ma không có làm được gì mình nữa. Đã về, đã về, đã tới, đã tới. Về đâu? Tới đâu? Chúng ta biết rằng đã về với sự sống, đã về với quê hương, đã về với tổ tiên. Và sự sống, quê hương và tổ tiên nó nằm ở bây giờ và ở đây. Chúng ta có thể sau 5 phút, 10 phút thực tập, bây giờ, bây giờ, bây giờ, ở đây, ở đây, ở đây. Cái bài tập thứ nhất này nó cũng giống như bài tập thứ hai, cùng một cái loại thực tập là trở về. Tại vì bây giờ và ở đây là cái điểm, là cái điểm duy nhất mà mình có thể tiếp xúc được gốc rễ, tiếp xúc được quê hương, tiếp xúc được cái tổ tiên và cái hạnh phúc của mình, là cái điểm này, là cái điểm bây giờ ở đây. Và thiền tập trước hết á, là tiếp xúc với cái điểm đó để thực hiện một cái sự trở về. Này là cái không gian, này là cái thời gian, và sự giao tiếp của hai cái đó là cái điểm here and now. Thực tập ở Làng Hồng, thực tập ở trong tăng thân, nó có cái lợi điểm là chúng ta luôn luôn được nhắc nhở. Tại vì các sư anh, các sư chị, các sư em, mọi người cùng đang thực tập như vậy. Và nếu mà chúng ta bị ma thất niệm nó kéo đi, thì chúng ta có cái cơ hội thấy được sư anh đang thực tập, thấy được sư em đang thực tập, thấy được sư chị đang thực tập. Và nhờ cái sự thực tập của những người đó mà chúng ta trở về được với cái chánh niệm của chúng ta. Còn nếu chúng ta ở trong một cái căn nhà một mình ở trong thành phố, thì chúng ta cứ bị con ma thất niệm nó kéo đi dài dài. Tại vì không có ai ở đó để mà nhắc cho mình cả. Không có sư chị giác duyên. Giác duyên tức là những điều kiện để thức dậy, để tỉnh thức, gọi là giác duyên. Còn ở tại Làng Hồng thì nhìn phía trước cũng thấy sư chị giác duyên, nhìn phía sau cũng thấy sư chị giác duyên, ngoái nhìn sang bên tay trái cũng thấy giác duyên, nhìn bên phải cũng thấy giác duyên. Chúng ta có những điều kiện nhắc nhở chúng ta. Cái đồng hồ cũng làm sư chị giác duyên, cái chuông cũng làm sư chị giác duyên, cái điện thoại cũng đóng vai trò của sư chị giác duyên. Chúng ta có rất nhiều cơ hội để trở về với cái điểm
chính yếu bây giờ và ở đây, cái chìa khóa để mà mở cửa thế giới của quê hương, thế giới của an lạc, để chúng ta có thể trở về. Vậy thì đi thiền hành là một trong những phương pháp dừng lại để trở về quê. Và nếu mình về tới Lăng Hồng mà không có thực tập đi thiền hành thì về để làm gì? Tại vì thiền hành là một phương pháp rất quan trọng ở Lăng Hồng. Có nhiều người nghĩ rằng thiền là chỉ có ngồi thiền tọa thôi, nhưng mà không có đúng. Mà tại Lăng Hồng chúng ta thực tập thiền trong khi đi, trong khi ăn cơm, trong khi làm việc, trong khi nấu cơm. Và chúng ta phải học những cái điều đó. Có vài vị thượng tọa ở Huế, ở Hà Nội viết thơ về, cho biết rằng khi mà họ được xem những cái bộ băng giảng về Phật pháp căn bản, về 57 tuần giới biểu, thì họ rất là làm sung sướng, cảm thấy Phật pháp rất là mầu nhiệm, rất là lợi lạc, và họ ngỏ ý muốn xin thêm băng và video để học. Thì mình có khuynh hướng muốn trả lời cho họ biết rằng những cái bộ băng video, những cassette đó nó không phải là tinh ba của Lăng Hồng. Cái tinh ba của Lăng Hồng, cái quý nhất của Lăng Hồng là được thực tập ở trong tăng thân. Và thực tập trong tăng thân mình thực hiện được chuyện trở về, mà cái chuyện đó không có thể nào thực hiện được trong cái phòng của mình hay trong cái chùa của mình bằng cách nghe cassette hay là coi video. Ở tại Lăng Hồng chúng ta có những cái mà không có thể thâu được vào trong băng. Ví dụ như cái sự thực tập xây dựng tăng thân, community building. Cái đó chỉ có thể thực tập khi mà chúng ta sống chung với nhau, chúng ta chung đụng với nhau, chúng ta làm việc với nhau, chúng ta gặp những cái khó khăn với nhau. Và khi mà chúng ta sử dụng cái phương pháp thực tập trong khi sống chung và làm việc chung với nhau, thì tự nhiên chúng ta chuyển đổi, có sự chuyển hóa nó xảy ra. Chúng ta trở nên chị em với nhau, chúng ta trở nên anh em với nhau, chúng ta chấp nhận nhau, chúng ta học được cái phương pháp tổ chức và xây dựng một cái tăng thân, một cái gia đình cho có hòa điệu, cho có hạnh phúc. Mà chỉ trong một cái khung cảnh như vậy thì cái người thiền tập mới có thể có sự chuyển hóa mà thôi. Những cái đó không có thể nào thu vào được ở trong băng nhựa. Thành ra những cái cuốn video hay là những cái băng nhựa của chúng ta gửi đi mọi nơi, những cái đó chỉ là những cái phó sản. Phó sản là cái gì? By product của cái sự tu tập ở Làng Hồng thôi. Subproduct của sự tu tập ở Làng Hồng thôi. Về làng thì mới thấy được, mới tiếp xúc được, mới kinh nghiệm được cái sự thực tập ở trong tăng thân. Và sau khi được đào tạo ở tại Làng Hồng thì theo nguyên tắc là mình phải có khả năng tạo dựng một cái tăng thân nơi cái địa phương mình cư trú. Tạo lập một cái tăng thân nó có không khí của một gia đình, trong đó người này chấp nhận người kia như là anh của mình, như là em của mình, như là chị của mình, và sống có hài hòa, có hòa điệu và có hạnh phúc
để cho sự thực tập có thể đem lại sự chuyển hóa. Cái đó là một cách thực tập quan trọng trong khi quý vị cư trú và Hòa giáo ở tại Lăng Hồng. Nếu chúng ta đọc một cuốn sách về thiền hành mà chúng ta tự tập thiền hành thì chúng ta cũng có thể đi tới một cái kết quả nào đó. Nhưng mà nếu chúng ta ở trong một cái tăng thân mà tất cả mọi người đều đi thiền hành, đều biết đi thiền hành, không phải là mỗi một lần trong một ngày mà suốt cả ngày, thì nếu chúng ta thực tập như vậy trong một tuần lễ thì đã có cái sự thay đổi ở trong con người của chúng ta. Nếu chúng ta thực tập một tháng cho hết lòng, gọi là hạ thủ công phu, thì nó đã có sự thay đổi trong con người của chúng ta. Sư cô, sư chú ở Lăng Hồng mà khi đi ra ngoài thì người ta nhận ra được cái sự khác biệt với những sư cô, sư chú không ở Lăng Hồng. Là tại vì trong thời gian ở Lăng Hồng họ thực tập thiền hành. Và những người nào mà hạ thủ công phu, tức là get down to real practice, hạ thủ công phu là vậy đó, thì 7 ngày thôi đã có sự thay đổi trong con người của mình. Huống hồ là mình ở 2 năm hay là 4 năm. Thì trong khi mình thực tập đi thiền hành đó, thì bắt đầu mình nắm lấy cái tập khí đi như bị ma đuổi của mình và mình chuyển hóa nó. 20 năm qua, 30 năm qua mình đã đi, mình đã học đi, mình đã tập đi như bị ma đuổi. Bây giờ về Lăng Hồng có cơ hội trở về. Các vị Phật tử mới tới Lăng Hồng lần đầu tiên, ngay cả các vị xuất gia mới tới Lăng Hồng lần đầu tiên, mình nhìn cái cách họ đi là mình biết rằng người này chưa thực tập thiền hành, mình biết liền tức. Và những vị đó phải nhìn các người khác để thấy rằng những người khác họ đi những bước thông dong, thảnh thơi, an trú trong hiện tại. Và nếu mình thật tình có chí muốn tu học thì chỉ nội trong vài ngày là mình thay đổi. Và những bước đi của mình bắt đầu nó có phẩm chất của cái sự dừng lại, của cái sự an trú trong hiện tại. Và mình bắt đầu nuôi dưỡng được mình bằng cái an lạc và cái hạnh phúc của sự thực tập. Nếu mà mình thực tập đi những cái bước đi vững chãi, đi những cái bước đi an trú trong chánh niệm đã về đã tới, thì cố nhiên cái phẩm chất của những bước đi đó nó sẽ được tăng tiến. Người ta nhìn vào mình, người ta thấy có yếu tố của sự vững chãi và có yếu tố của sự thảnh thơi. Ban đầu nó chỉ có lo lắng, có sự hấp tấp, có sự vụt chạc, có sự không an tâm. Nhưng mà cứ đi thiền hành đi từng bước theo cái phương pháp đã dạy, thì từ từ mình dừng lại được. Và tự nhiên trong bước chân của mình nó bắt đầu có yếu tố của sự vững chãi, có sự thảnh thơi. Và khi mà trong bước chân mình có yếu tố vững chãi, có yếu tố thảnh thơi, tức là mình đã có an lạc, bắt đầu có an lạc, có hạnh phúc. Chỉ cần đi thôi. Mà trong kinh có nói rằng vững chãi và thảnh thơi là hai đặc tính của Niết Bàn. Niết Bàn không phải là một cái gì trừu tượng. Niết Bàn được làm bằng vững chãi và thảnh thơi. Cái người mà không có vững chãi, mình nhìn vào mình biết liền.
lung lay từ thân thể cho đến lung lay từ tâm hồn, không có vững được, vững chãi như núi xanh. Thảnh thơi là yếu tố tự do. Có tự do thì mới có hạnh phúc. Có tự do ở trong tâm của mình, không có bị ràng buộc. Ngoài đời họ hay chỉ nói về cái tự do bên ngoài, tự do chính trị. Nhưng mà trong đạo thì chúng ta nhấn mạnh đến cái tự do của tâm linh. Tự do tức là cái sự thảnh thơi, không có bị ràng buộc. Cái gì ràng buộc? Cái sợ hãi nó ràng buộc mình, cái lo lắng nó ràng buộc mình, cái giận hờn nó ràng buộc mình. Chúng ta có rất nhiều sợi dây trói buộc của chúng ta, và chúng ta thực tập để mà tháo gỡ những cái sợi dây đó. Và hoa trái của sự thực tập là sự thảnh thơi, không có lo lắng, không có giận hờn, không có sợ hãi, có thể an trú được, có thể có hạnh phúc được ngay trong giây phút hiện tại. Và càng thực tập thì những cái yếu tố vững chãi và thảnh thơi càng tăng tiến, nghĩa là chúng ta tiếp xúc được với niết bàn càng lúc càng sâu. Quay về ở đây tức là trở về nhà, và nương tựa tức là an trú ở cái nhà đó, ở cái quê hương đó. Chúng ta biết rằng mỗi chúng ta đều có quê hương cả, quê hương tâm linh mà chúng ta đã đánh mất bằng cái sự đi hoang. Và sự thực tập của chúng ta là đưa chúng ta trở lại cái quê hương đó. Và cái phương pháp đầu tiên mà chúng ta thực tập là phương pháp đi. Mỗi bước chân đều giúp ta trở về quê hương. Đi mà không cần tới. Nếu tới, tức là tới trong một bước chân. Cái đó gọi là thiền hành. Có một cuốn sách nhỏ gọi là Thiền hành yếu chỉ. Nó có bằng tiếng Anh, tiếng Đức, có cả tiếng Tàu nữa. Thiền hành yếu chỉ, Guide to Walking Meditation. Chúng ta có thể đọc cái tập đó cho nó kỹ. Chúng ta đem ra thực tập liền. Chúng ta thực tập với những người đang cư trú với chúng ta. Chúng ta hãy thực tập bất cứ một lúc nào, một khi nào chúng ta có cái nhu yếu muốn di chuyển từ chỗ này sang chỗ khác, dầu là chỉ đi 3 bước, cũng là thực tập thiền hành. Thật trong cái khóa tu mùa đông này, tất cả chúng ta đều thực tập thiền hành theo cái kiểu đó, để mà trở về, để mà chấm dứt cái sự đi hoang. 3 tháng nhiều lắm, cơ hội rất lớn. 3 tháng mà hà thú công phu getting down to the real practice là nhiều lắm. Có phước lắm mới có cái cơ duyên để mà thực tập với tăng thân trong 3 tháng. Trong khi đi, chúng ta phối hợp cái hơi thở và cái bước chân. Đây là nói chuyện đi thiền hành ở ngoài. Nếu cần đi mau, chúng ta cũng có thể đi mau. Nhưng mà đi mau trong chánh niệm thì nó không có giống như là đi bị ma đuổi khi bị ma đuổi. Khi hơi thở vào, nó có thể được đo bằng cái số của bước chân của mình. Ví dụ như là khi mình thở vào, mình đi 2 bước,
thì mình nói đã về, đã về. Khi hơi thở ra, trong hơi thở ra thì mình có thể đi 2 bước, mình đã tới, đã tới, đã về, đã về, đã tới, đã tới. Tuy nhiên những cái quán ngữ này nó chỉ là những cái phương tiện thôi. Chúng ta đừng có nói đã về trong khi chúng ta đang trôi lăn. Chúng ta đừng có nói đã tới trong khi chúng ta đang trôi lăn. Khi mà chúng ta nói đã về thì chúng ta phải thực sự về. Khi mà chúng ta nói đã tới thì chúng ta phải thực sự tới. Đó là bí quyết của sự thành công. Nếu không thì cũng giống như là mình đếm tiền dùng cho người khác ở nhà băng, đếm suốt năm nhưng mà vẫn không có đồng nào. Đã về thì mình phải về thật, mình phải trở về an trú trong hiện tại, mình phải buông bỏ sự lo lắng về quá khứ, mình phải buông bỏ sự sợ hãi về tương lai. Tại vì bây giờ ở đây là cái nhà của mình rồi, là cái quê hương của mình rồi. Trở về trong cái giây phút hiện tại. Giây phút hiện tại có sự sống, có tổ tiên, có Bụt, có cha mẹ. Mình tiếp xúc lúc nào cũng được. Với điều kiện là trở về cái điểm này. Trở về cái điểm này thì có đủ hết, từ sự sống cho đến tổ tiên. Mình có thể đi mau hay là đi chậm tùy theo mình. Và hơi thở vào có thể ngắn hơn hơi thở ra nếu mình muốn. Tại vì đối với những người mới thực tập á, thì cái hơi thở ra thường thường là nó dài hơn hơi thở vào. Ví dụ như mình thở vào, mình có thể bước 2 bước thôi. Nhưng mà khi thở ra, mình có cảm tưởng rằng mình sẽ thoải mái hơn nếu mình bước 3 bước. Thì trong trường hợp đó, mình thực tập đã về, đã về, đã tới, đã tới, đã tới. 2-3, cái nhịp 2-3. Thì cái nhịp đó, hoặc là 2-2, hoặc là 2-3, hoặc là 3-3, cái đó hoàn toàn là do mình quyết định, tùy theo cái nhu yếu của hai lá phổi của mình. Ví dụ mình ban đầu mình thực tập 2-3 thì thấy rất thoải mái, đã về, đã về, đã tới, đã tới, đã tới. Nhưng một lát sau thì cái phổi của mình nó nói với mình rằng bây giờ anh cho tôi 3-3 thì tôi thích hơn. Thì lúc đó mình chuyển thành đã về, đã về, đã về, đã tới, đã tới, đã tới. Mình phải luôn luôn để ý tới cái nhu yếu của lá phổi của mình. Nó muốn bao nhiêu mình cho bấy nhiêu. Mình đừng có ép nó. Đừng có tưởng rằng là thở sâu hơn thì tốt hơn, chậm hơn thì tốt hơn. Mình để ý tới cái nhu yếu của nó. Và sau khi mình thực tập 10 phút, 15 phút thì tự nhiên hơi thở của mình nó sẽ tự động, nó sâu hơn, nó chậm hơn. Và cái phẩm chất, cái an lạc của hơi thở nó sẽ tăng tiến. Nói tóm lại là chúng ta đừng có thực tập theo cái kiểu hình thức. Chúng ta phải thực sự thực tập ở trong lòng. Phải thực tập trở về trong mỗi bước chân. Quê hương đi về làm sao? Trên mỗi bàn chân. Làm nó như vậy. Mỗi bước chân nào chúng ta cũng dẫm trên cái quê hương của chúng ta. Quê hương đây tức là cái gốc rễ, cái cội nguồn của chúng ta. Quê hương là tổ tiên, là cha mẹ, là Bụt, là thầy. Bước chân nào chúng ta cũng phải dọc trên quê hương tất cả. Đã về, đã về, đã tới, đã tới. Trên sàn gỗ
hay là trên đường đất, hay là trên bãi cỏ, chỗ nào cũng là quê hương. Ăn thua là cái tâm mình nó trở về với giờ hiện tại. Lâu lâu chúng ta ngừng lại, có thể chúng ta thấy một cái cây đẹp, hay là một tờ lá đẹp, rồi chúng ta nghe tiếng chim hót, thì cái cây đẹp đó, cái tờ lá đó, cái tiếng chim hót đó, nó cũng thuộc về cái lĩnh vực của quê hương ta. Chúng ta ngừng lại, chúng ta thở, mỉm cười và nhận diện những cái hiện tượng màu nhiệm đó. Ở trong cái cây đó, ở trong tờ lá đó, ở trong tiếng chim ca đó, nó có Bụt, có tổ tiên, nó có quê hương. Chúng ta mỉm cười, chúng ta nhìn những cái đó, chúng ta tiếp xúc. Lúc đó chúng ta không có bước chân, nhưng mà chúng ta vẫn tiếp xúc với quê hương như thường. Khi mà chúng ta đi thiền hành chung thì lâu lâu chúng ta nghe một tiếng chuông, chúng ta dừng lại cùng nhau, chúng ta tiếp xúc với trời xanh, chúng ta tiếp xúc với mây trắng, chúng ta tiếp xúc với tiếng chim, với lá vàng. Và trong cái giây phút đó, chúng ta phải an trú trong hiện tại. Nếu không thì trời xanh, mây trắng, lá vàng, tiếng chim hót sẽ biến mất, nhường chỗ cho cái sự trôi lăn của chúng ta trở lại. Chà, ngày mai mình phải làm sao đây? Hôm qua mình quên làm cái này, làm cái kia, tức là mình trôi lăn. Thở vào, tôi thấy trời hôm nay xanh quá. Thở ra, tôi cảm thấy có hạnh phúc. Thở vào, tôi nhận diện sương mù buổi sáng. Thở ra, tôi mỉm cười với sương mù. Mình dùng cái hơi thở để mình giữ cái tâm mình lại trong giây phút hiện tại, để tiếp xúc với những cái gì đang xảy ra. Khi một tiếng chuông đồng hồ nó reo thì nó cũng là một cái dấu hiệu, một cái sự nhắc nhở để chúng ta trở về với hơi thở và tiếp xúc với sự sống trong giây phút hiện tại. Tại là không thì khi mà chúng ta nghe tiếng điện thoại reo, chúng ta cũng thực tập. Chúng ta biết rằng cái hơi thở có ý thức nó rất mầu nhiệm. Thở vào, biết mình thở vào. Thở ra, mình biết mình thở ra. Thở vào, mình thấy một cái ngọn lá vàng. Thở ra, mình mỉm cười với cái ngọn lá vàng. Mình tiếp xúc với cái ngọn lá vàng. Thì hơi thở đó nó bảo hộ mình, nó duy trì cái chánh niệm của mình, nó giúp cho mình ở lại với cái giây phút hiện tại. Cho nên người tu mà không có biết sử dụng cái phương pháp hơi thở chánh niệm, pháp an ban, thụ ý, thì không biết làm sao mà có thể tu được. Đi thiền hành có thể đem lại rất nhiều hạnh phúc. Chỉ cần đi thôi là có nhiều hạnh phúc. Hơi thở phối hợp với bước chân. Có người có thể bước những bước chân chánh niệm mà không cần theo dõi hơi thở. Trong ta ai cũng có khả năng đó, là bước 1, 2 bước, hay 3, 4 bước có chánh niệm mà không cần phải phối hợp với hơi thở. Nhưng mà phần lớn chúng ta
đều không có thể duy trì bước chân chánh niệm sau một số bước. Và vì vậy cho nên nếu mà chúng ta nuôi dưỡng được hơi thở và phối hợp được hơi thở và bước chân thì chúng ta có thể tiếp tục bước những bước chân chánh niệm. Chúng ta có thể đi như vậy trong cả giờ đồng hồ mà vẫn không có đánh mất cái chánh niệm của bước chân. Còn nếu chúng ta không có biết sử dụng hơi thở ý thức thì bước chân chánh niệm của chúng ta có thể bị đánh mất. Cái sự suy nghĩ, một khi mà cái sự suy nghĩ nó trở về thì chúng ta trôi lăn thì hành tinh xinh đẹp mất đi, chúng ta cũng mất đi. Chỉ còn cái sự suy nghĩ về quá khứ, về tương lai, chỉ có sự lo lắng, sự buồn khổ nó trở về, nó kéo ta đi, mà nó trở về lại. Và vì vậy cho nên hơi thở ý thức nó bảo vệ ta, nó giữ gìn ta được ở tại quê hương, không có cho chúng ta đi hoang trở lại. Và sự đi hoang nó có thể xảy ra bất cứ trong giờ phút nào của đời sống hàng ngày. Chúng ta sẽ có cơ hội đi thiền hành sáng nay, đi chung.